Chân cầu Thuận Phước vào một đêm không trăng, gió sông Hàn lùa qua những tán cây hiu hắt cuối đường như nguyệt. Khu vực cuối đường gần sát chân cầu, đèn điện đường tương đối tối, chỉ le lói ánh sáng mờ từ vài bóng đèn. Cảnh vật nơi đây gợi cảm giác như biên giới giữa hai thế giới, một bên là khoảng lặng riêng tư, một bên là dòng đời không ngủ. Dưới những nhịp cầu khổng lồ của Thuận Phước, đôi khi thấp thoáng bóng dáng các cặp đôi lặng lẽ ngồi bên nhau. Họ không nói, chỉ tựa vai, tay đan tay, mắt nhìn ra mặt sông đen đặc ánh đêm. Cách họ giữ yên lặng như một nghi thức, như thể sợ làm xáo trộn không gian vốn đang rất tĩnh. Đi xa dần khỏi chân cầu, con đường như nguyệt bắt đầu có ánh sáng đều hơn. Những cột đèn đường cũ kỹ tỏa ra thứ ánh sáng vàng đặc trưng của khu phố ven sông. Lát đá vỉa hè khu vực này hơi gồ ghề và nhiều điểm bị bong tróc. Tiếng dép lê, tiếng lốp xe máy khẽ rít trên mặt đường nhựa, hòa vào tiếng rì rào của lá cây, tạo thành nhịp sống chậm rãi. Khu vực cầu Thuận Phước vào buổi tối thường khá yên tĩnh, tạo nên một không gian lãng mạn. Hệ thống đèn chiếu sáng nghệ thuật của cầu với nhiều màu sắc khác nhau không chỉ đảm bảo an toàn giao thông mà còn tô điểm cho cây cầu thêm phần tráng lệ, lung linh khi phản chiếu xuống mặt sông Hàn tĩnh lặng. Đây cũng là một trong những điểm nhấn đặc biệt thu hút người dân và du khách đến ngắm cảnh và chụp ảnh vào buổi tối ở Đà Nẵng. Cả cây cầu và bóng hình của nó dưới mặt nước hòa quyện vào nhau, xóa nhòa ranh giới giữa thực và ảo, khiến bất kỳ ai ngắm nhìn cũng phải trầm trồ, xao xuyến. Không chỉ là một công trình giao thông quan trọng, cầu Thuận Phước vào ban đêm còn trở thành một tác phẩm nghệ thuật ánh sáng độc đáo, một điểm đến lý tưởng cho những ai muốn tìm kiếm sự thư thái và vẻ đẹp lãng mạn giữa lòng thành phố Đà Nẵng. Những chiếc xe bán hàng rong tỏa ra mùi thơm của bắp nướng, thịt xiên, cá viên chiên.
và tiếng nhạc phát từ loa kéo đặt sát lề đường tạo nên một bản phối đặc trưng của đêm Đà Nẵng. Hình ảnh những người lớn tuổi tụ tập ca hát tại Công Như Nguyệt là một nét đẹp văn hóa đáng trân trọng ở Đà Nẵng. Đây không chỉ là một hình thức giải trí lành mạnh, giúp người cao tuổi thư giãn, giao lưu và tìm thấy niềm vui trong cuộc sống, mà còn mang đậm giá trị văn hóa cộng đồng. Những bài hát trữ tình quen thuộc được cất lên trong không gian công cộng tạo nên một bầu không khí ấm áp, thân thiện và gần gũi. Hoạt động này còn góp phần duy trì và lan tỏa những giá trị văn hóa truyền thống. Qua những lời ca tiếng hát, những câu chuyện được chia sẻ, các thế hệ có thể kết nối và hiểu nhau hơn. Đây cũng là một cách để người lớn tuổi thể hiện sự năng động, tinh thần lạc quan và niềm yêu đời, xóa bỏ đi những hình ảnh về sự cô đơn hay buồn bã thường thấy ở tuổi già. Việc tạo điều kiện và khuyến khích những hoạt động văn hóa cộng đồng như thế này không chỉ làm phong phú đời sống tinh thần cho người dân mà còn góp phần xây dựng một xã hội văn minh, nhân ái và đáng sống hơn. Tiếng hát từ trái tim của những người cao tuổi bên công viên thực sự là một thú vui văn hóa rất tốt, cần được gìn giữ và phát huy. Sự kết hợp giữa không gian văn hóa tĩnh lặng của những người lớn tuổi và khu vui chơi náo nhiệt, rực rỡ ánh đèn dành cho các bạn thiếu nhi tạo nên một bức tranh đa sắc màu và đầy sức sống tại khu vực công viên ven biển Đà Nẵng. Ánh đèn từ khu vui chơi không chỉ đơn thuần là chiếu sáng mà còn được trang trí một cách bắt mắt, tạo nên một không gian lung linh, huyền ảo, đặc biệt hấp dẫn đối với trẻ em. Những hình ảnh ngộ nghĩnh được tạo ra từ đèn neon, những dải đèn nhấp nháy đầy màu sắc, những trò chơi được chiếu sáng rực rỡ, tất cả hòa quyện vào nhau, tạo nên một không khí vui tươi, sôi động. Sự tương phản thú vị này cho thấy Đà Nẵng là một thành phố năng động, luôn quan tâm đến nhu cầu vui chơi, giải trí của mọi lứa tuổi. Người lớn tuổi có không gian để thư giãn, tìm lại những ký ức đẹp, trong khi trẻ em có một thế giới riêng để khám phá, vui chơi và phát triển. Tất cả cùng tồn tại hài hòa, bổ sung cho nhau, làm cho không gian ven biển Đà Nẵng trở nên hấp dẫn và đáng yêu hơn bao giờ hết, đặc biệt là vào buổi tối. Không chỉ có ánh đèn lung linh từ cầu Thuận Phước và khu vui chơi, mà cả những hàng quán bên kia đường cũng góp phần tạo nên một không gian sôi động, quyến rũ vào ban đêm ở Đà Nẵng. Ánh đèn vàng ấm áp từ các nhà hàng hải sản hắt ra, như mời gọi du khách và người dân địa phương đến thưởng thức những món ăn tươi ngon mang đậm hương vị miền Trung. Từ những món hải sản nướng thơm lừng, những món lẩu nóng hổi, đến những món gỏi thanh mát, tất cả đều được chế biến một cách tinh tế và bày biện hấp dẫn. Bên cạnh đó, các quán bar và cà phê với phong cách trang trí độc đáo cũng thu hút ánh nhìn bởi ánh đèn màu sắc và không gian âm nhạc sôi động. Sự kết hợp giữa ẩm thực đặc sắc và không gian giải trí đa dạng đã biến khu vực ven biển Đà Nẵng trở thành một điểm đến hấp dẫn vào buổi tối, nơi du khách và người dân có thể tận hưởng trọn vẹn vẻ đẹp và sự sôi động của thành phố biển xinh đẹp này. Du khách và người dân địa phương có thể dễ dàng tìm thấy một địa điểm phù hợp với sở thích và túi tiền của mình để thưởng thức ẩm thực và tận hưởng không khí sôi động của thành phố biển Đà Nẵng về đêm. Đường Như Nguyệt về đêm khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn khác biệt so với vẻ tĩnh lặng ban ngày. Khi thành phố lên đèn, con đường này trở nên vô cùng sôi động và náo nhiệt. Hàng loạt các hàng quán với đủ loại hình thức kinh doanh đồng loạt mở cửa, tỏa ra ánh sáng rực rỡ, thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách. Bạn có thể dễ dàng bắt gặp những quán hải sản tươi sống với đủ loại tôm, cua, cá, mực được bày biện hấp dẫn, sẵn sàng để thực khách lựa chọn. Bên cạnh đó là những quán nhậu bình dân với các món ăn đậm đà hương vị miền Trung, những quán bún, mì thơm lừng khói bay nghi ngút, hay những quán cà phê, trà sữa với không gian trẻ trung, hiện đại.
tất cả tạo nên một bức tranh ẩm thực đường phố vô cùng phong phú và đa dạng. Dọc hai bên đường, những chiếc bàn nhựa xếp sát mép sông, ghế được kê lộn xộn, người ngồi san sát, mỗi cụm bàn là một thế giới riêng biệt. Ánh đèn từ các biển hiệu, từ những dây đèn trang trí, từ bên trong các quán ăn hát ra, hòa quyện vào nhau tạo nên một không gian lung linh, ấm áp và đầy màu sắc. Như vậy đã đi hết đường Như Nguyệt. Và tôi đang ngoái lại nhìn cầu Thuận Phước, đang trở nên xa dần, hình ảnh lung linh của cầu trở nên bé nhỏ hơn. Giờ đang dần bước sang đường Bạch Đằng, đây là đoạn tiếp giáp giữa hai đường. Khu vực lưu thông các phương tiện có đảo tam giác để phân chia các làn đường. Quý vị và các bạn có thể nhìn thấy trên hình ảnh thể hiện cung đường. Hầu hết các phương tiện giao thông sẽ không rẽ vào đường Như Nguyệt để đi ra Nguyễn Tất Thành, mà họ sẽ rẽ vào đường 3 tháng 2, vì cự ly đi sẽ gần hơn và đường 3 tháng 2 sáng rực rỡ hơn bởi các nhà dân hai bên đường. Hành trình đường Như Nguyệt đã hết. Giờ, cuộc sống Việt Nam 24 giờ bước vào đường Bạch Đằng. Ngay đầu đường chúng ta đã thấy một cái miếu, có vẻ rất thiêng liêng và được người dân bản địa tôn thờ. Về đêm,
đường Bạch Đằng trở nên rực rỡ và tráng lệ nhờ hệ thống chiếu sáng hiện đại. Đặc biệt, chúng ta có thể dễ dàng chiêm ngưỡng hai công trình kiến trúc biểu tượng của Đà Nẵng, đó là khách sạn Novotel và tòa nhà trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng. Khách sạn Novotel, với kiến trúc hiện đại và ánh đèn rực rỡ, Novotel nổi bật trên đường Bạch Đằng, tạo điểm nhấn cho khu vực này. Tòa nhà trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng, tòa nhà này không chỉ là một công trình hành chính quan trọng mà còn là một biểu tượng kiến trúc độc đáo của thành phố. Về đêm, tòa nhà được chiếu sáng với nhiều màu sắc khác nhau, tạo nên một vẻ đẹp vừa trang nghiêm vừa hiện đại. Sự kết hợp giữa ánh đèn rực rỡ của đường Bạch Đằng và vẻ đẹp kiến trúc của Novotel và tòa nhà trung tâm hành chính đã tạo nên một không gian đô thị vừa hiện đại, vừa thơ mộng, thu hút du khách và người dân đến tham quan và tận hưởng vẻ đẹp của Đà Nẵng về đêm. Dọc theo con đường ven sông, những hàng rào chắn đã được dựng lên một cách cẩn thận, báo hiệu một sự kiện đặc biệt đang đến gần, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng thường niên. Lễ hội pháo hoa quốc tế ở Đà Nẵng là một sự kiện văn hóa đặc sắc đã trở thành niềm tự hào của người dân Đà Nẵng và là điểm hẹn hấp dẫn của du khách thập phương. Thời gian diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến 12 tháng 7. Lễ hội pháo hoa quốc tế ở Đà Nẵng với 10 đội tham dự, lễ hội pháo hoa Đà Nẵng năm nay có thời gian kéo dài nhất, số đội tham gia nhiều nhất và được tổ chức hoành tráng nhất, hứa hẹn một mùa pháo hoa kịch tính với nhiều nhân tố bí ẩn và công nghệ hiện đại sẽ mở ra một kỷ nguyên mới cho pháo hoa Đà Nẵng. Bên tay trái là bến du thuyền sông Hàn, để tôi zoom lên cho quý vị và các bạn nhìn cho rõ. Lấp lánh dưới ánh đèn LED đủ màu sắc. Những đường nét kiến trúc hiện đại, vuông vức được tôn lên bởi những vệt sáng dọc thân tòa nhà, tạo nên một hiệu ứng thị giác mạnh mẽ. Bên tay trái là dự án nhà hàng, bến du thuyền liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, còn gọi Vũ, Nhôm, tọa lạc vị trí đắc địa bên bờ sông Hàn. Đà Nẵng hoàn thành từ năm 2017 nhưng đã bị bỏ hoang. Hoàn thành từ năm 2017, dự án có 3 tầng với nhiều không gian xanh và nằm ở khu đất vàng, đắc địa bậc nhất tại Đà Nẵng. Công trình được đánh giá có kiến trúc độc đáo, nhưng từ khi Phan Văn Anh Vũ bị bắt, dự án này cũng nằm trong danh sách các dự án, nhà công sản bị điều tra nên đã dừng hoạt động cho đến nay. Sự hiện đại, rực rỡ và năng động của Novotel và trung tâm hành chính tạo nên một bức tranh đô thị Đà Nẵng về đêm vừa hài hòa, vừa độc đáo, chắc chắn sẽ để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách.
đã đến vườn hoa đối diện Bảo tàng Đà Nẵng, nơi đã trình chiếu 3D mapping về câu chuyện Đà Nẵng. Quý vị và các bạn có thể truy cập để tìm video và xem. Vườn hoa nằm đối diện bảo tàng, có địa chỉ 4244 Bạch Đằng. Vườn hoa nhỏ đối diện bảo tàng yên tĩnh đến lạ. Dưới ánh đèn vàng nhẹ nhẹ, những khóm hoa giấy rũ bóng bên hàng ghế đá. Đêm Đà Nẵng có một sức hút rất riêng, không quá ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để níu chân những kẻ lang thang bằng ánh đèn vàng dịu dàng, và cả hơi gió mằn mằn của sông Hàn thổi qua. Tiến gần về chân cầu sông Hàn, dải đèn trang trí bắt đầu hiện rõ với những dây đèn led quấn quanh cột đèn chiếu sáng vỉa hè, tạo nên các dải sáng. Cảnh vật dưới ánh sáng ấy trở nên lung linh, có phần huyễn hoặc. Những hàng ghế đá dọc bờ sông tạo nên vẻ thư thái cho các du khách và người dân. Mặt sông về đêm phẳng lặng như tấm gương đen, thi thoảng bị khuấy nhẹ bởi những đợt sóng lăn tăn. Đèn cầu phản chiếu thành vệt dài, lung linh kéo giãn như nét cọ trong bức tranh thủy mặc sống động. Ánh sáng từ cầu chiếu thẳng xuống mặt sông, tạo ra những mảng sáng rực nổi bật giữa khung cảnh đêm. Phía cầu sông Hàn dần trở thành tâm điểm của cả không gian. Ánh đèn đổi màu liên tục, phản chiếu lên mặt nước. Trên cầu sông Hàn, dòng xe vẫn trôi đều như mạch đập không ngừng của thành phố. Thành phố vẫn sáng, vẫn sống, vẫn tiếp tục vận động. Nhưng nơi đây, trên hành trình từ chân cầu Thuận Phước đến cầu sông Hàn,
thời gian như ngừng lại, để lưu giữ một lát cắt cuộc sống Việt Nam ban đêm, vừa ồn ào, vừa tĩnh lặng, vừa thực, vừa mộng.